Bây giờ chúng ta muốn một trình tối ưu hóa, và SVD là viết tắt của Stochastic Gradient Descent, xuống dốc đạo hàm ngẫu nhiên. Vì vậy, nó sẽ là trình tối ưu hóa tiêu chuẩn cho những vấn đề này. Tuy nhiên, chúng ta muốn có hai trình tối ưu hóa khác nhau. Trình tối ưu hóa đầu tiên mà chúng ta muốn sử dụng là trình tối ưu hóa tiêu chuẩn mà chúng ta đã tạo trong các bài giảng khác, ANN từ đầu, áp dụng cho lớp dày đặc mà chúng ta có ở đây. Vì vậy, chúng ta sẽ thay đổi trọng số và độ lệch từ lớp dày đặc. Nhưng bây giờ chúng ta cũng muốn tạo một trình tối ưu hóa bổ sung dựa trên điều này cho LSTM. Bởi vì trong quá trình huấn luyện, bạn có thể muốn có các lịch trình tốc độ học khác nhau cho các đối tượng có thể học khác nhau, một từ LSTM và một từ lớp dày đặc. Tuy nhiên, chúng ta vẫn muốn duy trì cùng một cấu trúc. Vì vậy, chúng ta có một phương pháp mà chúng ta chỉ cập nhật các tham số. Và khi chúng ta có động lượng, và như trong trình tối ưu hóa trước, chúng ta chỉ tìm một thuộc tính cụ thể. Trong lớp, trong trường hợp của chúng ta, đó là LSTM. Và nếu có một thuộc tính đề cập đến động lượng hiện có, thì không sao. Chúng ta chỉ tiếp tục với điều đó. Nhưng nếu không, chúng ta gán thuộc tính cho lớp cho động lượng cụ thể này. Và chúng ta cũng biết ma trận này sẽ lớn như thế nào vì chúng ta biết kích thước của ma trận các đối tượng có thể học từ lớp. Vì vậy, chúng ta biết UF lớn như thế nào, UI là, và sau đó chúng ta gán thuộc tính này là ma trận cho động lượng. Và tất nhiên, chúng ta làm điều này cho tất cả các đối tượng có thể học khác. Và vì vậy điều này trông giống như vậy, chúng ta chỉ cần sao chép và dán tất cả những dòng khác nhau này và sau đó chỉ cần sửa đổi chúng cho phù hợp. Bạn thực sự có thể làm điều này một cách hiệu quả hơn. Vì vậy, ví dụ, chúng ta có thể sử dụng lệnh Dialog Directory trả về một danh sách tất cả các thuộc tính. Và tất nhiên, nó cũng sẽ trả về tất cả các toán từ Thunder, nhưng nó cũng sẽ trả về các thuộc tính khác. Vì vậy, chúng ta thực sự có thể chạy trên một danh sách như vậy và làm điều này trong một vòng lặp, chẳng hạn. Nhưng tôi muốn trình bày rõ ràng điều đó, cách chúng ta sẽ làm điều đó. Và sau đó, tất nhiên, chúng ta cũng cần cập nhật động lượng. Ngoài ra ở đây, tôi muốn tham khảo bài giảng A và N từ đầu, nếu bạn muốn học hoặc muốn biết động lượng hoạt động như thế nào. Nói chung, nó tính đến bối cảnh của hàm mất mát bằng cách áp dụng một cái gọi là trung bình trượt. Và nó làm giảm khả năng bị mắc kẹt trong một cực tiểu cục bộ. Vì vậy, đó là ý tưởng đằng sau động lượng, chỉ ghi nhớ cấu trúc của hàm mất mát của các epoch trước. Và sau đó, chúng ta tính toán những bản cập nhật này dựa trên động lượng. Và sau đó chúng ta tính toán, và sau đó, chúng ta có những giá trị này cho các bản cập nhật. Và hoặc chúng ta có động lượng, sau đó chúng ta tính toán nó dựa trên động lượng, hoặc nếu không, thì chúng ta chỉ áp dụng bình thường. Tạo sự đi xuống. Và chúng ta cũng làm điều này cho tất cả các đối tượng có thể học và LSTM. Sau đó, cuối cùng, chúng ta thay đổi các đối tượng có thể học. Và đây là những gì chúng ta đã làm thủ công trong chương trước, nơi chúng ta chỉ kiểm tra phương pháp lan truyền ngược của mình trong tập lệnh kiểm tra. Và bây giờ trình tối ưu hóa thực hiện điều đó một cách tự động. Vì vậy, chúng ta muốn sử dụng hai trình tối ưu hóa, một trình tối ưu hóa cho lớp dày đặc và trình tối ưu hóa khác cho LSTM. Và do đó, chúng ta muốn gọi nó là Optimizer SVD gạch dưới LSTM. Vì vậy, đó là kế hoạch. Và tất nhiên, sau đó chúng ta muốn kiểm tra nó. Và sau đó hy vọng nó sẽ có hiệu quả. Vì vậy, do đó, hãy để tôi chuyển sang màn hình khác và chỉ cần truy cập lại mã của chúng ta. Và bây giờ tôi cũng muốn tạo một thư mục mới cho chương mới. Vì vậy, chúng ta chỉ cần tạo thư mục mới mà chúng ta vừa gọi là sửa đổi hoặc chỉ cần chỉnh tối ưu hóa. Và sau đó,
Tất nhiên, chúng ta cũng muốn điều hướng qua thư mục này. Vì vậy, hãy để tôi làm điều đó để chúng ta giữ lại mã hiện tại mà chúng ta có vì chúng ta biết nó hoạt động. Và có thể chỉ cần sửa đổi bản sao của mã trong thư mục khác. Vì vậy, trong trường hợp có sự cố, thì chúng ta vẫn còn bản gốc. Được rồi, vì vậy bây giờ đây là LSTM của chúng ta. Và chúng ta có phần chuyển tiếp, phần ngược, chúng ta có lớp dày đặc, chúng ta có tất cả các hàm kích hoạt. Và bây giờ thiếu gì là chỉnh tối ưu hóa. Vì vậy, như tôi đã nói trước đó, về nguyên tắc, chúng ta có thể xem xét A và N mà chúng ta đã tạo trong các bài giảng khác và chỉ cần sao chép và dán chỉnh tối ưu hóa. Và để tôi chỉ sao chép và dán chỉnh tối ưu hóa từ các bài giảng khác, đó là chỉnh tối ưu hóa mà chúng ta vừa gọi là S. Vì vậy Optimizer gạch dưới SDD. Ngoài ra ở đây, nếu bạn chưa xem các bài giảng khác, vui lòng truy cập kho lưu trữ GitHub và sao chép và dán nó. Vì vậy, chúng ta có các tham số khác nhau này là các học tập khác nhau. Vì vậy, chúng ta có tốc độ học, độ giảm của tốc độ học và động lượng. Vì vậy, điều này dành cho độ giảm của tốc độ học. Ngoài ra ở đây để biết chi tiết, tôi muốn giới thiệu đến tất cả các bài giảng khác, nơi tôi đã thảo luận về điều này chi tiết hơn. Sau đó, nếu bạn muốn có động lượng, thì chúng ta phải làm điều này một cách đệ quy. Và do đó, chúng ta phải kiểm tra xem có thuộc tính nào được gắn vào lớp hay không. Và nếu không, chúng ta sẽ làm điều đó. Và sau đó nó thay đổi. Cập nhật cho phù hợp, tùy thuộc vào việc chúng ta có động lượng hay không, và sau đó chỉ thực hiện quá trình xuống dốc đạo hàm thực tế. Và sau đó cũng có các phương pháp cập nhật các tham số bài đăng để đếm các epoch hoặc phép lặp. Điều này là cần thiết để cập nhật tốc độ học nếu có độ giảm tốc độ học. Và chỉnh tối ưu hóa này đã hoạt động rồi cho lớp dày đặc. Vì vậy, chúng ta có thể chỉ cần sao chép và dán nó như vậy. Và nó sẽ chạy cho tùy chọn cho lớp dày đặc. Nó sẽ không hoạt động cho LSTM của chúng ta, vì đối với LSTM của chúng ta, các đối tượng có thể học của chúng ta có, trước hết, một tên khác. Vì vậy, về nguyên tắc, tôi cũng có thể đổi tên chúng thành trọng số, nếu bạn muốn. Chúng ta cũng có thể chỉ lưu các ma trận đó trong một ma trận cụ thể và thay đổi nó hoàn toàn. Sau đó, tất nhiên, mã sẽ ngắn gọn hơn. Vì vậy, đây sẽ là một lựa chọn, tất nhiên. Nhưng cũng ở đây, tôi muốn giữ cho nó đơn giản, mặc dù nếu mã ít ngắn gọn hơn, thì bạn thực sự thấy những gì mã thực sự làm. Vì vậy, những gì chúng ta phải làm bây giờ là tạo một chỉnh tối ưu hóa mới, và chúng ta chỉ gọi chỉnh tối ưu hóa này là Optimizer SDD gạch dưới LSTM. Vì vậy, chúng ta thực sự có thể sao chép và dán mọi thứ trừ phần động lượng. Vì vậy, hãy để tôi chỉ sao chép và dán tất cả. Và sau đó loại bỏ phần động lượng. Bởi vì chúng ta vẫn cần tốc độ học và độ giảm và động lượng làm đầu vào. Nhưng để tôi chỉ đổi tên điều này thành Optimizer LSTM. Chúng ta muốn có sự giảm tốc độ học một cách thích hợp. Vì vậy đó là điều tương tự và cũng cần thay đổi các phép lặp. Điều khác biệt bây giờ là phần này ở đây. Vì vậy, nếu bạn muốn thêm động lượng, thì trước tiên chúng ta phải kiểm tra các thuộc tính cụ thể cho các thuộc tính cụ thể. Và chúng ta có thể làm điều này bằng thuộc tính có. Nhân tiện, tôi chỉ muốn cho bạn thấy cách lệnh này ở đây hoạt động. Vì vậy, ví dụ,
khi chúng ta có LSTM của mình và nó cung cấp cho chúng ta hoặc trả về một danh sách tất cả các thuộc tính. Nhưng tất cả các bạn cũng phải thực hiện các toán tử. Nhưng bạn có thể loại trừ chúng, tất nhiên, bằng cách tìm kiếm dấu gạch dưới kép. Nhưng bạn có tất cả những đối tượng có thể học này ở đây. Và nếu bạn đặt tên cho chúng cho phù hợp, thì thực tế khá dễ dàng để trích xuất những đối tượng có thể học đó hoặc gắn những thuộc tính đó trong vòng lặp. Vì vậy, tất nhiên, bạn cũng có thể làm điều này bằng cách sử dụng comprehension. Tôi vẫn muốn làm điều này một cách rõ ràng, như tôi đã nói. Vì vậy, nếu không có thuộc tính nào cho động lượng, chúng ta phải tìm một từ khóa, và từ khóa liên quan đến một trong những đối tượng có thể học đó. Vì vậy, hãy lấy UF, ví dụ. Vì vậy, nếu lớp không có UF gạch dưới momentum, nó không có bất kỳ thuộc tính hoặc bất kỳ động lượng nào cả. Và sau đó, nó sẽ gắn các thuộc tính này cho phù hợp. Vì vậy, bạn cũng có thể sử dụng bất kỳ từ khóa nào khác, tham chiếu đến một đối tượng có thể học. Vì vậy, nó cũng có thể là WFI momentum. Nhưng điểm mấu chốt là bây giờ chúng ta gắn các thuộc tính của lớp cho động lượng. Và đây chỉ là một phần rất kỹ thuật. Vì vậy, về bản chất, nó chỉ là sao chép và dán. Và vì vậy chúng ta muốn làm điều này. Và đó là lý do tại sao tôi làm theo cách này. Vì vậy, chúng ta chỉ cần chuyển đến Optimize SDD gạch dưới LSTM. Và sau đó, chúng ta phải làm điều này cho tất cả các đối tượng có thể học. Vì vậy, nó sẽ xem các đối tượng có thể học khác nhau ở đây. Sau đó, nó biết chúng lớn như thế nào, hình dạng của chúng là gì. Vì vậy chúng ta có thể thiết lập động lượng. Và sau đó chúng ta chỉ làm điều này cho tất cả các đối tượng có thể học khác. Vì vậy, nó là chính xác như nhau. Và cũng ở đây, tôi muốn rút ngắn một chút. Và nó cũng giống điều này là chính xác. Vì vậy, ở đây, nó đã được rút ngắn một chút bằng cách chỉ sao chép và dán điều đó. Vì vậy, đây thực sự là một phần rất kỹ thuật. Tuy nhiên, hãy đảm bảo rằng các đối tượng có thể học luôn giống nhau. Ngay cả khi nó chỉ tạo ra một không gian phân bổ trước, bạn sẽ nhận được thông báo lỗi nếu nó không đúng. Ví dụ, nếu bạn sử dụng một độ lệch cho một ma trận, hoặc một cái gì đó tương tự như vậy, nhưng hãy nhớ theo dõi các tên chính xác. Vì vậy, sau đó, nếu không có động lượng, mặc dù chúng ta muốn có, thì các thuộc tính sẽ được gắn. Và sau đó chúng ta phải bước đầu tiên, theo cách đệ quy, để tính toán động lượng. Vì vậy, bây giờ chúng ta cũng cần tính toán những bản cập nhật này. Và cũng ở đây, đây là một phần rất kỹ thuật. Vì vậy, chúng ta chỉ làm điều này cho tất cả các đối tượng có thể học. Vì vậy, điều duy nhất bạn phải làm bây giờ, ngay cả khi bạn không biết nó thực sự hoạt động như thế nào, là sử dụng trình tối ưu hóa này, và chỉ sử dụng tên biến của các đối tượng có thể học. Vì vậy, cũng ở đây, tôi chỉ muốn rút ngắn điều đó, và sao chép và dán nó. Vì vậy, thay vì có các bản cập nhật độ lệch, bạn có các bản cập nhật UF, động lượng UF, VV. Nhưng ở đây, thực sự một lần nữa, hãy đảm bảo rằng đó luôn là những biến chính xác mà bạn đang tham chiếu. Và chúng ta cũng làm điều này cho độ lệch. Và nếu không có động lượng, cái được gọi là tính toán những bản cập nhật đó, chỉ theo phương pháp xuống dốc đạo hàm tiêu chuẩn. Nhưng chúng ta cũng phải thay đổi điều đó. Vì vậy, bạn thấy, nếu bạn so sánh điều này với trình tối ưu hóa mà chúng ta có cho lớp dày đặc, thì nó hoàn toàn là cùng một cấu trúc. Điều duy nhất thay đổi là tên của các đối tượng có thể học, tên biến,
nhưng nó có cùng một cấu trúc. Vì vậy, có rất nhiều mã. Nó có vẻ khá dài. Nhưng một lần nữa, về nguyên tắc, bạn có thể chạy vòng lặp comprehension bằng cách sử dụng các lệnh như cái mà tôi đã chỉ cho bạn ở đây. Vì vậy, sau đó, chúng ta có trình tối ưu hóa của mình. Và bây giờ chúng ta có thể kiểm tra trình tối ưu hóa của mình. Vì vậy, hãy làm điều đó và hãy kiểm tra trình tối ưu hóa của chúng ta. Vì vậy, hãy để tôi gọi LSTM của chúng ta một lần nữa. Ở đây, điều này sẽ giống nhau, nhưng chúng ta có thể chỉ cần chạy lại phần này. Bây giờ chúng ta có trình tối ưu hóa, và bây giờ chúng ta chỉ cần thiết lập các trình tối ưu hóa khác nhau. Vì vậy, chúng ta bắt đầu với Optimizer LSTM. Ở trình tối ưu hóa LSTM, và chúng ta hãy bắt đầu với các giá trị mặc định. Sự khác biệt duy nhất là chúng ta có. Vì vậy, với các giá trị mặc định, trong đó chúng ta có động lượng bằng không có độ giảm, nhưng nó cũng có một tốc độ học tương đối nhỏ. Vì vậy, tôi cũng sẽ làm điều đó. Vì vậy, tất nhiên, sau đó chúng ta phải chạy lại nó. Và chúng ta cũng muốn bắt đầu với tốc độ học cho các lớp dày đặc, vốn cũng tương đối nhỏ. Vì vậy, có lẽ bạn cũng nên thay đổi các cài đặt mặc định ở đây. Vì vậy, chúng ta chỉ gọi hai trình tối ưu hóa, một cho LSTM và một cho lớp dày đặc. Và tất nhiên vui lòng, bạn có thể thử nghiệm với các tốc độ học khác nhau, độ giảm khác nhau, động lượng khác nhau. Vì vậy, chúng ta sẽ không cần điều này nữa. Chúng ta vẫn cần phần chuyển tiếp. Chúng ta vẫn cần phần ngược như cũ, nhưng điều chúng ta không cần là năm nay. Vì vậy, chúng ta không cần phải đặt lại những giá trị đó theo cách thủ công nữa, vì đó là những gì sẽ được thực hiện bây giờ trong trình tối ưu hóa. Vậy thì bây giờ chúng ta phải làm gì? Vì vậy, bây giờ chúng ta phải áp dụng các trình tối ưu hóa đó. Vì vậy, trước hết, chúng ta bắt đầu với Optimizer. LSTM và chúng ta bắt đầu với các tham số đã cập nhật trước. Nó để làm gì? Nó dùng để tính toán tốc độ học hiện tại nếu có độ giảm tốc độ học. Trong trường hợp của chúng ta, chúng ta chưa bắt đầu với việc giảm tốc độ học. Vì vậy, vì chúng ta sử dụng các giá trị mặc định, không có sự giảm tốc độ học. Nhưng trong trường hợp nó chỉ là giảm tốc độ học, chúng ta đã gọi phần này rồi và nó sẽ chỉ thực hiện giảm tốc độ học. Và chúng ta cũng muốn làm điều tương tự cho lớp dày đặc. Bởi vì bạn cũng có thể đã thêm độ giảm tốc độ học. Và sau đó chúng ta tiếp tục với việc cập nhật thực tế các tham số. Vì vậy, chúng ta chỉ cần gọi các trình tối ưu hóa khác nhau và các phương thức tương ứng. Vì vậy, chúng ta chỉ gọi thông số cập nhật trình tối ưu hóa. Và sau đó chúng ta lấy đầu vào là lớp. Vì vậy, chúng ta làm điều này với lớp dày đặc đầu tiên, và chúng ta cũng phải cập nhật một thông số trong lớp dày đặc thứ hai. Và sau đó trong những lớp đó, nó đang tìm kiếm các thuộc tính khác nhau và thay đổi các đối tượng có thể học. Vì vậy,
nó tìm kiếm trọng số và độ lệch của lớp D và thay đổi chúng cho phù hợp. Và theo cách tương tự, chúng ta muốn làm điều này cho chỉnh tối ưu hóa LSTM. Và ở đây nó tìm kiếm các thuộc tính lớp chấm. Ví dụ, hãy lấy cái này, DUF, DWF. Vì vậy, nó tìm kiếm tất cả các thuộc tính khác nhau này và thay đổi các thuộc tính cho phù hợp. Vì vậy, chúng ta phải làm điều tương tự cho DLSTM. Và chúng ta làm điều này với chỉnh tối ưu hóa LSTM. Và sau đó lớp chỉ là LSTM. Vâng. Vì vậy, điều đó sẽ cập nhật tất cả các tham số. Và bây giờ chúng ta chỉ cần cập nhật tất cả. Vì vậy chúng ta phải chạy tất cả các thông số cập nhật sau. Điều đó là để đếm các lần lặp mà chúng ta sẽ cần nếu chúng ta có độ giảm tốc độ học. Vì vậy, chúng ta phải làm điều đó nữa. Nếu không, nó sẽ không thực sự đếm chúng chính xác. Vì vậy, chúng ta làm điều này với LSTM. Và chúng ta cũng làm điều này với lớp dày đặc. Vì vậy, chúng ta chỉ cần sao chép và dán phần này ở đây. Và đây chúng ta đi. Vì vậy, hãy để tôi chỉ cho mã đến nay. Vì vậy, phần chuyển tiếp không thay đổi. Điều đã thay đổi là gọi các chỉnh tối ưu hóa. Sau đó phần chuyển tiếp vẫn như vậy. Phần ngược cũng không thay đổi. Điều duy nhất thay đổi là phần này, nơi chúng ta đặt thông số cập nhật trước, sau đó cập nhật các thông số và thông số cập nhật sau. Vì vậy, hãy chạy thử nghiệm. Vì vậy, hãy để tôi loại bỏ các cốt truyện đó. Một lần nữa, tôi muốn chạy lại và biên dịch LSTM. Và bây giờ tôi muốn chạy thử nghiệm tập lệnh của chúng ta. Và hãy xem liệu nó có thay đổi không. Vì vậy, chỉnh tối ưu hóa chỉ tối ưu hóa các đối tượng có thể học một cách tự động. Vì vậy, những gì chúng ta đã làm thủ công trước đây giờ diễn ra tự động. Và vì vậy, thực ra không có gì nên thay đổi. Tất nhiên, chúng ta luôn bắt đầu với các giá trị được đặt ngẫu nhiên. Vì vậy, bản thân các giá trị tuyệt đối, tất nhiên chúng sẽ khác nhau, nhưng sơ đồ tổng thể sẽ không thay đổi. Và đó cũng là điều bạn nên thấy nếu bạn tự chạy mã. Vì vậy, độ mất mát sẽ giảm dần theo các epoch, và nó sẽ làm điều đó một cách khá suôn sẻ. Vì vậy, hãy để tôi chờ cho đến khi nó xong. Vì vậy, cô kết thúc. Và bạn thấy, một lần nữa, một đường cong rất đẹp và mượt mà. Và chúng ta sắp xỉ kết thúc với cùng một giá trị cho lần cuối cùng, lên đến 100 epoch. Vì vậy, do đó, hãy để tôi tóm tắt lại một lần nữa những gì chúng ta đã sửa đổi. Vì vậy, chúng ta sử dụng một trình tối ưu hóa mà chúng ta đã tạo ra trong các bài giảng trước. Một lần nữa, tôi sẽ đề cập đến những bài giảng đó nếu bạn muốn biết về các chi tiết. Và đối với bài giảng cụ thể này, bây giờ, việc sao chép và dán nó từ kho GitHub là đủ. Và chúng ta muốn sử dụng hai trình tối ưu hóa, một cho lớp dày đặc và một cho LSTM thực tế, vì chúng ta muốn giữ nó riêng biệt. Và chúng ta chỉ duy trì cấu trúc tương tự. Chúng ta chỉ thay đổi tên biến cho phù hợp. Vì vậy, đó là sự khác biệt duy nhất. Và sau đó, chúng ta chạy nó trong tập lệnh của mình, chỉ để kiểm tra nó và tham chiếu tốc độ học nhỏ, tất nhiên. Và do đó, mọi thứ mà chúng ta đã làm thủ công trong chương trước đang được thực hiện bây giờ bởi trình tối ưu hóa của chúng ta. Vì vậy,
Chúng ta chạy các phương pháp khác nhau để cập nhật trước các thông số cho cả trình tối ưu hóa trong trường hợp chúng ta có sự giảm tốc độ học. Và những giá trị đó có thể khác nhau, tất nhiên. Vì vậy, đối với mọi chỉnh tối ưu hóa, chúng ta có thể có độ giảm tốc độ học khác nhau. Điều này thực sự có ý nghĩa nếu bạn muốn tối ưu hóa việc huấn luyện. Sau đó, chúng ta áp dụng chỉnh tối ưu hóa cho lớp dày đặc và LSTM. Và sau đó chúng ta cũng chạy các phương pháp tham số cập nhật sau cho cả chỉnh tối ưu hóa để đếm các lần lặp mà chúng ta cần cho việc giảm tốc độ học, nếu có bất kỳ. Và sau đó chúng ta chạy lại mã của mình, và nó sẽ cho kết quả nhiều hơn hoặc ít hơn. Và bây giờ quá trình tối ưu hóa được tự động hóa hoàn toàn. Một lần nữa tôi muốn nhấn mạnh rằng đây không phải là cách bạn thực sự làm điều này nếu bạn viết một gói. Vì vậy, bạn sẽ viết mã của trình tối ưu hóa ở dạng nhỏ gọn hơn bằng cách sử dụng lệnh dia và chạy trên một vòng lặp comprehension, ví dụ. Được rồi, bây giờ mọi thứ đều hoạt động. Vì vậy, do đó, chúng ta có thể chỉ cần đặt nó vào một gói. Và sau đó, tất nhiên, chúng ta có thể chạy gói đó. Vì vậy, chúng ta muốn chạy huấn luyện cho nhiều epoch, cho các thông số huấn luyện khác nhau. Và tất nhiên, cuối cùng, chúng ta muốn áp dụng LSTM của mình với một tập dữ liệu mới đến dữ liệu mới và muốn so sánh hiệu suất của LSTM với LNN cổ điển mà chúng ta đã tạo trước đó, và chúng ta sẽ thấy sự khác biệt.